Tôi đã niệm 1.000 lần câu Nam Mô A Di Đà Phật mỗi ngày, suốt 30 ngày liên tiếp. Và rồi, tôi bật khóc, không phải vì mệt, không phải vì áp lực, không phải vì tôi yếu đuối, mà vì tôi chạm được vào một thứ bình an mà trước giờ tôi tưởng chỉ có trong sách vở. Tôi là một người trẻ, sống giữa deadline dí sát mỗi ngày, stress, lo âu, mất ngủ. Nhiều đêm, tôi nằm trằn trọc nhìn lên trần nhà và tự hỏi, mình đang sống kiểu gì vậy? Mình đang chạy đi đâu vậy? Và rồi, một ngày, một vị thầy nói với tôi, nếu tâm con loạn, hãy thử dừng lại, niệm A Di Đà Phật. Dù chỉ một câu, tôi cười. Thành thật mà nói, tôi không tin. Nhưng hôm đó, tôi thử. Vài câu, rồi vài chục, rồi 1.000. Và rồi, một cánh cửa mở ra. Nếu bạn cũng đang mỏi mệt, đang tìm một chút bình an cho tâm hồn mình, hãy ở lại. Vì trong video này, tôi sẽ kể cho bạn nghe 3 điều đã thay đổi tôi. 1. Hành trình 30 ngày niệm Phật A Di Đà, mỗi ngày 1.000 lần. 2. Điều kỳ lạ xảy ra bên trong tôi khi từ căng thẳng, tôi trở nên lặng yên. 3. Một bài học tâm linh giản dị nhưng có thể thay đổi cách bạn sống, bắt đầu từ ngày mai. Bạn đã từng niệm Phật bao giờ chưa? Hay bạn cũng chỉ đang tò mò như tôi, từng tò mò? Comment chia sẻ cho tôi biết nhé, vì biết đâu hành trình của bạn cũng bắt đầu từ một quyết định rất nhỏ, giống như tôi. Tôi chẳng khác gì các bạn. Một người trẻ sống trong guồng quay công việc, deadline nối tiếp deadline, áp lực chồng chất không ngừng nghỉ. Cuộc sống cứ như một vòng lặp, ngày qua ngày, không có một phút giây nào để thở. Tôi từng nghe về việc niệm Phật A Di Đà, nhưng tôi nghĩ đó là chuyện của các thầy cô trong chùa, chứ đâu phải dành cho người bận rộn như mình. Cho đến một ngày, tôi chạm đáy, tôi mất ngủ hàng đêm, đầu óc quay cuồng với một câu hỏi duy nhất: mình sống để làm gì? Cuộc đời này có ý nghĩa không? Ví dụ nhé, có lần tôi ngồi giữa một quán cà phê đông đúc, mọi người xung quanh cười nói rộn ràng. Còn tôi lặng lẽ, nhìn mọi thứ trôi qua như một bộ phim, mà mình không có vai diễn nào trong đó. Lòng tôi trống rỗng, như thể mình chẳng thuộc về nơi này. Bạn có từng cảm thấy lạc lõng đến thế? Rồi trong lúc tuyệt vọng nhất, tôi đọc được lời của một vị thiền sư. Niệm Phật A Di Đà là ánh sáng, dẫn bạn qua những ngày tăm tối. Tôi chẳng biết gì nhiều về Phật Pháp, nhưng lúc đó tôi chỉ khao khát một điều: bình an. Thế là tôi quyết định, trong 30 ngày, tôi sẽ niệm Nam Mô A Di Đà Phật 1.000 lần mỗi ngày. Nghe thì đơn giản, nhưng tôi không ngờ, chính hành trình này lại thay đổi hoàn toàn cách tôi sống. Khác với thiền, khác với yoga, không cần kỹ thuật, không cần ngồi đúng cách. Niệm Phật A Di Đà, chỉ cần bạn mở lòng, thật sự mở lòng. Và bài học đầu tiên tôi nhận ra, khi bạn lạc lối, đôi khi chỉ cần một hành động rất nhỏ, niệm một câu Phật hiệu thôi, cũng đủ để làm tia sáng dẫn bạn trở về. Nhưng điều gì đã xảy ra? Ngay từ ngày đầu tiên tôi bắt đầu hành trình, bạn sẽ bất ngờ vì thử thách đến sớm hơn tôi nghĩ. Những ngày đầu tiên thật sự là một cuộc chiến. Niệm 1.000 lần Nam Mô A Di Đà Phật mất gần 2 tiếng mỗi ngày, và tâm trí tôi cứ chạy loanh quanh. Từ công việc còn dang dở đến câu hỏi tối nay ăn gì. Bạn đã từng thử ngồi thiền chưa? Cảm giác đầu óc như một bộ phim đang chiếu không ngừng, không thể dừng lại. Đó chính là tôi lúc ấy. Nhưng tôi không bỏ cuộc. Tôi cầm lấy chuỗi hạt, hít thở thật sâu và cố gắng tập trung vào từng câu niệm nhé. Dần dần tôi nhận ra một điều quan trọng: niệm Phật không chỉ là lặp lại lời nói, mà là cách để đưa tâm trí mình trở về với hiện tại. Đến ngày thứ 7, điều kỳ diệu đầu tiên xuất hiện. Sau buổi niệm hôm ấy, tôi cảm thấy một sự bình an lạ lùng, như có một làn gió mát thổi qua tâm hồn. Những cơn lo âu từng khiến tôi mất ngủ bao đêm bắt đầu tan biến. Tôi tự hỏi, liệu đây có phải là sức mạnh của Phật A Di Đà? Một người bạn của tôi, sau khi nghe câu chuyện, cũng thử niệm Phật, và chỉ sau 3 ngày, cô ấy nói mình ngủ ngon hơn bao giờ hết. Rồi đến ngày thứ 15, một trải nghiệm khiến tôi rùng mình. Trong giấc mơ, tôi thấy mình đứng giữa một vùng ánh sáng vàng rực rỡ, không chói lóa mà ấm áp dịu dàng. Tôi có cảm giác Phật A Di Đà đang ở đó, đang hiện diện, đang che chở cho tôi. Khi tỉnh dậy, trái tim tôi đập mạnh, và tôi biết mình không còn đơn độc. Ngày thứ 30, khoảnh khắc đã thay đổi cả con người tôi. Sau buổi niệm cuối cùng, tôi ngồi lặng lẽ, không nghĩ gì, chỉ lắng nghe sự tĩnh lặng bên trong. Tôi nhận ra tôi không còn sợ hãi tương lai nữa. Một sự kết nối tâm linh sâu sắc bao bọc lấy tôi như một vòng tay từ bi, vững chãi và dịu dàng. Và bài học ở đây là gì? Bạn không cần phải hoàn hảo để niệm Phật.
Bạn chỉ cần kiên nhẫn, chỉ cần thành tâm. Bởi vì mỗi câu niệm là một bước dẫn bạn về bình an. Nhưng điều lớn nhất mà tôi học được là gì? Điều đã thay đổi cả cách tôi sống mãi mãi. Hãy ở lại, vì phần sau chính là bí mật đó. Sau 30 ngày niệm Nam Mô A Di Đà Phật 1.000 lần mỗi ngày, tôi không chỉ tìm lại được bình an, mà còn nhận ra một chân lý sâu sắc. Niệm Phật là chìa khóa mở ra lòng từ bi và trí tuệ trong mỗi người chúng ta. Trước đây, mỗi lần gặp khó khăn, tôi hoảng loạn, cố gắng kiểm soát mọi thứ, nhưng nhờ niệm Phật, tôi học được cách buông bỏ, tin rằng mọi thứ sẽ ổn nếu tâm mình luôn an lạc. Bạn có bao giờ mong muốn tìm được sự tĩnh lặng giữa cuộc sống bận rộn không? Điều tuyệt vời là ai cũng có thể thử. Dù bạn có theo đạo Phật hay không, niệm Phật A-di-đà như một cánh cửa, giúp bạn tìm thấy bình an dù bạn đang ở đâu. Nhiều bạn hỏi tôi, làm sao để bắt đầu? Có khó không? Thật ra, nó đơn giản hơn bạn nghĩ. Đây là 3 bước tôi đã làm. 1. Tìm một góc yên tĩnh, đặt một ngọn nến hoặc bông hoa để tạo không gian thiêng liêng. 2. Cầm chuỗi hạt hoặc đếm trong đầu, tập trung vào câu niệm Nam Mô A Di Đà Phật. 3. Khi tâm trí sao lãng, điều rất bình thường, hãy mỉm cười, hít thở và tiếp tục niệm. Kiên nhẫn là tất cả. Trong Phật giáo Tịnh độ, niệm Phật A Di Đà được xem là con đường dẫn đến cõi cực lạc. Nhưng với tôi, niệm Phật chính là cách để tìm hạnh phúc ngay trong hiện tại. Bài học lớn nhất tôi nhận ra là niệm Phật là một hành trình, không phải đích đến. Mỗi câu niệm là một bước nhỏ đưa bạn gần hơn đến an lạc. Hành trình này đã thay đổi cả những khoảnh khắc nhỏ nhất trong đời tôi, từ việc nhận ra sự bình yên giữa những bộn bề, đến cảm giác tâm hồn được giải thoát khỏi những lo âu vô nghĩa. Hãy cùng khám phá cách mà niệm Phật đã ảnh hưởng đến cuộc sống hàng ngày của tôi và tại sao bạn cũng nên thử. Hành trình 30 ngày niệm Nam Mô A Di Đà Phật đã thay đổi tôi mãi mãi. Từ một người đầy lo âu đến một tâm hồn an lạc, tràn ngập niềm tin và hạnh phúc. Bây giờ, đến lượt bạn. Hãy thử niệm Phật dù chỉ 10 lần mỗi ngày và comment cảm nhận của bạn nhé. Tôi rất tò mò muốn nghe câu chuyện của bạn. Nếu hành trình này truyền cảm hứng cho bạn, hãy chia sẻ video này với người thân, bạn bè để chúng ta cùng khám phá sức mạnh của niệm Phật. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để nhận những câu chuyện tâm linh độc quyền mỗi tuần. Video tiếp theo sẽ hé lộ một bí mật khiến bạn ngỡ ngàng.